Xin chào các quý vị, các thầy và các bạn. Thưa các quý vị, kế thừa truyền thống y học cổ truyền để lại, tôi là bác sĩ lương y Đỗ Nguyễn Thiều, truyền nhân đời thứ 19, dòng họ Nguyễn Bá, đã thành lập kênh YouTube Dr. Đỗ Nguyễn Thiều Official với mong muốn đem những bài thuốc quý của dân tộc tới với nhiều người, mang hạnh phúc, niềm vui, sức khỏe tới cho mọi nhà. Bệnh động kinh, sốt cao, co giật, hôn mê do phong nhiệt. An cung nghiêu hoàng hoàn. Tên tiếng Hoa An vong níu hoáng hoán. Tên tiếng Anh John Simwan. Còn tên tiếng Nga là John Simkhon, là tên của một bài thuốc độc đáo và nổi tiếng của y học cổ truyền Trung Quốc. Tác giả là danh y Ngô Cúc Thông, đời Thanh của Trung Quốc. Đây là một trong 3 phương thuốc khai trọng yếu: lương khai tam bảo hay ôn bệnh tam bảo, cùng với trí bảo đan và tử tuyết đan. An cung nghiêu hoàng hoàn hay là vũ hoàng tĩnh tâm cũng là một loại thuốc tương tự. Chủ trị thanh nhiệt, giải độc, khai khiếu, chấn kinh, định thần, trị tai biến, trúng phong. Nhiệt nhập vào phần doanh gây động kinh, sốt cao, co giật, đặc biệt là có tác dụng hồi tỉnh, phục hồi tế bào não bị tổn thương trong trường hợp bị hôn mê, rối loạn ngôn ngữ, bại liệt do đột quỵ não. Ngoài việc khởi phát bệnh tim mạch ở người lớn tuổi, còn là đơn thuốc chống co giật ở trẻ em. Các triệu chứng là hôn mê, mê sảng, cáu kỉnh, sốt cao, sợ hãi, vân vân. Y học cổ truyền Trung Quốc đã xác minh rằng An cung nghiêu hoàng hoàn có thể hạ sốt, chấn tĩnh, giảm viêm, hạ huyết áp, hồi sinh, bảo vệ gan và tăng lưu lượng máu não. Đây là loại thuốc cấp cứu, thường được sử dụng khi có những dấu hiệu ban đầu của cơn đột quỵ do sốt hoặc khi cơn đột quỵ đã xảy ra. An cung nghiêu hoàng hoàn thuộc loại thuốc hồi sức trong các đơn thuốc y học cổ truyền Trung Quốc. Nó bao gồm 12 vị thuốc cổ truyền Trung Quốc. 1 là nghiêu hoàng, 2 hùng hoàng, 3 hoàng cầm, 4 hoàng liên, 5 chu sa, 6 chi tử, 7 tê giác, 8 chân châu mẫu, 9 uất kim, 10 băng phiến, 11 xạ hương, 12 mật ong. Ghi chú: tán bột làm hoàn uống mỗi lần từ 4 đến 8 gram, tức 1/3 viên thuốc, sau khi hòa tan trong nước nóng. Trong thành phần có sừng tê giác. Thuốc An cung nghiêu hoàng hoàn sản xuất từ đầu những năm 1990 trở về trước, vẫn sử dụng sừng tê giác. Sau đó vì lý do bảo vệ động vật hoang dã, nó bị cấm nên được thay thế bằng nghiêu giác, là bột sừng trâu cô đặc. Trên thực tế không có sự khác biệt về hiệu quả giữa hai loại này.
Độc tính. Hùng hoàng và chu sa chứa trong an cung ngưu hoàng hoàn là chất độc. Thành phần hóa học chính của hùng hoàng là tetraarsenic, tetrasulfit, có thể gây ngộ độc thạch tín nếu uống trong thời gian dài. Trong khi đó, thành phần chính của chu sa là thủy ngân sulfit, có thể gây ngộ độc thủy ngân. Kết quả kiểm tra tại chỗ của phòng thí nghiệm pháp y của Cục Cá và Động vật hoang dã Hoa Kỳ cho thấy thuốc an cung ngưu hoàng hoàn do Nanjing Tongrenthang sản xuất có chứa hàm lượng arsen và thủy ngân cao, với hàm lượng arsen từ 3,21 đến 36,6 mg và hàm lượng thủy ngân từ 80,7 đến 100 mg tới 621,3 mg, một số cao hơn nhiều so với lượng ngộ độc mãn tính. Ngoài ra, các thí nghiệm lâm sàng đã chỉ ra rằng việc sử dụng thuốc an cung ngưu hoàng hoàn có thể dẫn đến bệnh thận, nhiễm độc thủy ngân, phản ứng dị ứng, hạ thân nhiệt, v.v. Tránh lạm dụng. Đa số dược liệu trong an cung ngưu hoàng hoàn đều có tính hàn hoặc tính mát, có tác dụng trị chứng hôn mê do phong nhiệt. An cung ngưu hoàng hoàn có thể khiến tình trạng trở nên tồi tệ hơn. Do đó, khi xảy ra đột quỵ, cần phải biết tình trạng đột quỵ của bệnh nhân là hôn mê nhiệt hay hôn mê lạnh trước khi dùng thuốc. Không phải bất kỳ tình huống đột quỵ nào cũng phù hợp để sử dụng an cung ngưu hoàng hoàn. Ngoài ra, an cung ngưu hoàng hoàn thích hợp để sơ cứu khi bị đột quỵ nhưng không có tác dụng chăm sóc sức khỏe hàng ngày để phòng ngừa đột quỵ hoặc điều trị các di chứng đột quỵ. Vì an cung ngưu hoàng hoàn có chứa một lượng nhất định độc tính, vì nó có chứa hùng hoàng và chu sa, nên Hoa Kỳ và Nhật Bản đã cấm nhập khẩu và bán an cung ngưu hoàng hoàn. An cung ngưu hoàng hoàn có giá tới 10.000 nhân dân tệ, nên các chuyên gia cho biết 99% là thuốc giả. Kiêng kỵ: phụ nữ có thai không được dùng. Tôi xin giới thiệu vị quân dược trong bài thuốc này. Đó là vị ngưu hoàng, tên khác là sạn mật của trâu bò đấy. Tên tiếng Hoa là ngưu hoàng. Tính vị ngọt, đắng, tính mát, quy kinh vào kinh tâm can. Hoạt chất: cholic acid, deoxycholic acid, cholesterol, bilirubin, taurocholic acid, glycine, alanine, methionine, sodium, magnesium, calcium, phosphate, iron, carotene, amino acid, vitamin D. Dược năng: thanh tâm hỏa, giải độc, thông khiếu, tiêu đờm, định kinh. Liều dùng từ 0,15 đến 1 gram. Chủ trị: trị sốt cao phát cuồng, nói mê, trị kinh giản, hôn mê và co giật do sốt cao. Dùng ngưu hoàng kết hợp với hoàng liên, tê giác và xạ hương. Đau họng hoặc loét và nhọt do nhiệt độc thì dùng ngưu hoàng kết hợp với thanh đại, kim ngân hoa. Dùng ở dạng thuốc hoàn hoặc thuốc tán, không dùng trong thuốc sắc. Kiêng kỵ:
phụ nữ có thai không dùng. Cảm ơn các quý vị, các thầy, các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.